Xin chào tất cả các bạn, mình là Quỳnh Nga, Giám đốc Học viện Natalie PMU and Academy. Như Quỳnh Nga vẫn thường chia sẻ với các học viên của mình rằng sự thành công của một sản phẩm phun xăm đến từ 3 yếu tố. Thứ nhất là kỹ thuật cá nhân, thứ hai là mực và thứ ba là máy. Trong đó, 70% sự thành công sẽ quyết định bởi kỹ thuật cá nhân và 30% còn lại sẽ đến từ mực và máy. Nói như vậy để có thể thấy được rằng sự thành công của một sản phẩm phun xăm sẽ phần lớn quyết định bởi kỹ thuật cá nhân của các bạn. Tuy nhiên, 30% cũng không phải là một tỷ lệ nhỏ. Do đó, việc các bạn càng làm chủ và càng hiểu rõ về mực cũng như là công cụ các bạn sử dụng bao nhiêu thì nó sẽ giúp các bạn làm chủ được công việc của mình và giúp các bạn có thể làm chủ được cái kết quả phun xăm sao cho ưng ý nhất. Ngày hôm nay Quỳnh Nga sẽ ở đây cùng chia sẻ với các bạn về một vấn đề rất quan trọng, đó chính là kết cấu mực. Chúng ta sẽ cùng nhau hiểu và làm rõ kết cấu mực cũng như là tính liên quan của kết cấu mực tới các yếu tố khác như độ dài kim cũng như là biểu hiện trên da khi phun. Một kết cấu mực chuẩn sẽ giúp cho các bạn găm được lượng mực tối ưu xuống dưới da và rút ngắn được thời gian làm việc. Vậy, thế nào là một kết cấu mực chuẩn? Một kết cấu mực chuẩn là một kết cấu mực không quá đặc và không quá loãng. Với một kết cấu mực không quá đặc và không quá loãng, mỗi đường kim chúng ta đi trên da chúng ta sẽ nhìn rõ từng hạt mực. Như vậy, các bạn sẽ xác định được chính xác điểm rơi của mực, giúp các bạn có thể giải mực được đều nhất, chuẩn xác nhất và đẹp nhất. Với một kết cấu mực quá loãng thì mực sẽ ọc xuống rất nhiều. Khi mực ọc xuống nhiều thì chúng ta sẽ không nhìn rõ được các đường kim chúng ta rải xuống dưới da. Và khi chúng ta không nhìn rõ được thì các bạn sẽ phải vừa đi và vừa đoán. Và khi chúng ta phải đoán thì chúng ta sẽ có xác suất đoán sai. Vùng mà chúng ta đã găm được nhiều mực xuống dưới da, các bạn lại cứ nghĩ rằng chưa xuống mực, các bạn đi nhiều hơn. Nhưng ngược lại, có những vùng mà chúng ta chưa găm được mực xuống dưới da, nhưng vùng đó lại mực ọc xuống nhiều. Các bạn nghĩ rằng đã đi rồi, chúng ta bỏ qua. Cho nên khi chúng ta lau mực đi, chúng ta sẽ nhìn thấy có vùng bị bết rất đậm nhưng có vùng lại chả có tí mực nào. Còn đối với một kết cấu mực quá đặc thì mực sẽ xuống chậm, bề mặt da khô và rất dễ bết máu. Tiếp theo chúng ta sẽ bàn luận về tính liên quan giữa kết cấu mực với các yếu tố khác như độ dài kim và các biểu hiện trên da khi phun. Nếu như trong quá trình phun các bạn nhìn thấy mực ọc xuống dưới da quá nhiều thì nguyên nhân có thể là do kết cấu mực quá loãng. Khi kết cấu mực quá loãng thì nó rất dễ chảy qua các cái đầu ngòi xuống dưới bề mặt da, hoặc có thể do nguyên nhân là độ dài kim quá ngắn hay quãng đường để đưa mực xuống dưới da ngắn, đồng nghĩa với việc mực sẽ xuống rất nhanh. Ở tình huống này, giải pháp đưa ra sẽ là các bạn điều chỉnh kim dài hơn hoặc mực đặc hơn và có thể là cả hai. Ở trường hợp ngược lại, nếu như các bạn thấy mực không xuống dưới da hoặc xuống quá chậm thì nguyên nhân có thể do đầu kim quá dài hoặc kết cấu mực quá đặc. Như vậy, giải pháp của chúng ta sẽ là điều chỉnh kim ngắn lại và thay đổi kết cấu mực loãng hơn hoặc cả hai. Bên cạnh đó, kích cỡ kim cũng có mối quan hệ mật thiết đối với kết cấu mực và biểu bì da. Với một chất da mỏng và máu loãng, trong quá trình phun rất dễ xảy ra hiện tượng máu và nước mô tràn ra rất nhiều. Ở trường hợp này, các bạn nên sử dụng một kết cấu mực đặc một chút. Kết cấu mực đặc sẽ có sức nặng giúp ghìm dòng chảy ngược của máu và nước mô ở dưới da đi lên. Đồng thời, các bạn nên sử dụng một đầu kim có kích cỡ lớn một chút. Như vậy sẽ giảm được độ sát thương. Vì sao vậy? Với một làn da vốn đã rất mỏng, nếu như các bạn sử dụng một đầu kim quá sắc và quá bén thì da rất dễ tổn thương và máu nước mô sẽ ra nhiều hơn. Trường hợp ngược lại, nếu như biểu bì của da khá là dày, trong quá trình phun các bạn cảm thấy trơ lì và khó ăn mực, lúc này các bạn nên sử dụng một kết cấu mực có độ loãng một chút. Với một kết cấu mực có độ loãng sẽ giúp làm mềm da và dễ dàng len lỏi ngấm xuống dưới da hơn. Đồng thời, chúng ta nên sử dụng một đầu kim có kích cỡ nhỏ, có độ sắc bén cao sẽ giúp các bạn đưa mực xuống dưới da một cách tối ưu nhất. Với da môi biểu bì thông thường, kích cỡ kim tiêu chuẩn
tối ưu nhất là 0,25. Còn đối với da môi quá là mỏng, nước mô ra nhiều, máu loãng thì kích cỡ kim phù hợp sẽ là 0,3 tới 0,35. Và ngược lại, với da môi biểu bì tương đối dày, trơ lì, kém ăn mực thì chúng ta nên sử dụng kim có kích cỡ mảnh, nhỏ, 0,18 là kim nano. Thông thường ở trên bao bì của kim sẽ có ghi các kích cỡ kim để chúng ta có thể lựa chọn. Tuy nhiên, không phải nhà sản xuất nào cũng sẽ ghi các kích cỡ kim đó, chúng ta sẽ phải dựa vào kinh nghiệm của mình. Nga sẽ chia sẻ với các bạn về kinh nghiệm chọn kim. Thông thường, với kim 0,25, kim phổ thông sẽ có in chữ màu xanh lá. Với kim 0,3 sẽ có in chữ màu xanh dương. Và đối với kim 0,35, các bạn có thể lựa chọn kim châm cứu, đầu sẽ tù hơn, giảm sát thương ở trên da. Và đối với kim nano là kim 0,18 thì các bạn có thể lựa chọn các cái loại kim mà nó có lò xo. Thông thường các kim lò xo sẽ ghi rất là rõ các cái chỉ số về đầu kim để các bạn có thể lựa chọn. Những điều này dựa trên các kinh nghiệm của Quỳnh Nga khi sử dụng các loại kim phổ thông. Tuy nhiên, mỗi một nhà sản xuất sẽ có những cái cách đóng gói bao bì màu sắc khác nhau, cho nên để cẩn thận hơn hết thì các bạn nên check lại với người bán cũng như là kiểm tra thật kỹ, so sánh thật kỹ kích cỡ giữa các đầu kim. Và lỡ chẳng may các bạn bỗng nhận ra rằng một đống mực ở nhà mà các bạn đang sử dụng đang bị quá loãng hoặc quá đặc thì các bạn làm gì? Chẳng nhẽ vứt hết đống mực đấy đi hay sao? Không, như vậy thì quá là lãng phí. Các bạn hoàn toàn có thể tự điều chỉnh được kết cấu mực một cách cực kỳ đơn giản. Nếu như mực của các bạn đang bị quá loãng thì các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn mua thêm một chai mực có kết cấu đặc với một cái màu khá là thông dụng, chẳng hạn như màu cam, để mix chung với các chai mực loãng. Như vậy sẽ giúp kết cấu mực trở nên tốt hơn. Và ngược lại, nếu như mực của các bạn đang bị quá là đặc và rất dễ khô thì các bạn có thể sử dụng một chai mực loãng hơn hoặc là một chai dung dịch mix màu để giúp kết cấu mực chuẩn hơn. Tuy nhiên, các bạn cần đặc biệt lưu ý trong quá trình mix mực, đó là các bạn chỉ được phép mix các mực đồng chất với nhau. Ví dụ mực nước với mực nước, mực dầu với mực dầu và mực bột với mực bột. Để tránh tình trạng trong quá trình phun thì mực của chúng ta sẽ bị tách lớp thành hai màu khác nhau. Lúc các bạn phun màu sắc sẽ không được đều. Và khi các bạn mix mực thì các bạn cũng cần phải ngoáy mực thật kỹ để cho cái kết cấu mực nó được hòa quyện tốt nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Quỳnh Nga. Hy vọng rằng những chia sẻ vừa rồi của Quỳnh Nga sẽ thực sự hữu ích với các bạn. Các bạn đừng quên like và theo dõi các kênh của Quỳnh Nga nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye!